đem câu Phật giáo đại đồng mà để thay chữ hiếu hiện trong buổi này. Cuối sinh mẹ nhận nơi đây thử cho con trẻ những ngày đi xa. Tạm ngưng chữ hiếu nơi nhà để lo hiếu khắp người ta hoàn cầu. Hiếu nhà hứa chẳng mất đâu, nếu bề hiếu đảo hoàn cầu làm xong. Cuối sinh mẹ hãy vui lòng hiến con cho khắp đại đồng nhân sinh. Đem câu thế giới hòa bình để thay cho việc hiếu tình cá nhân. Nếu hòa bình khắp xa gần, hiếu nhà tất cùng lấy phần an vui. Mẹ nên thương khắp mọi người, còn lòng thương trẻ nên nguôi ít nhiều. Tinh thần Phật giáo cao siêu, luôn luôn mở rộng tình yêu nhân loài. Xa nhau việc đáng buồn thay, nhưng mùi đạo Pháp được bay khắp cùng. Việc tu truyền ba tứ tung, mở đường nhân loại sống chung hòa bình. Gọi kêu thế giới đậm tình, đừng lên ngăn các chiến tranh trong đời, làm cho yên tình khắp nơi. Ấy là bổn phận của người biết tu, ngôi sao nhân loại mở lũ bởi mây nguyên tử cứ bu kéo vào. Tâm hồn đạo đức càng cao, càng lo thế giới làm sao cho hòa. Làm cho thiên hạ gần xa, người thương người mới gọi là người tu. Lòng người tu thể trăng thu, làm cho sáng mắt hoàn cầu nhân gian. Chữ tu nếu được tràn lan thì là chiến quả lại càng bớt đi. Tinh thần bác ái từ bi, hòa bình hạnh phúc không chi sánh bằng. Đạo binh nhất thiết cấm ngăn, là điều Phật giáo thường hằng chủ trương. Mẹ già chắc cùng tán dương, làm người thì phải biết thương loài người. Xét suy cho cạn sự đời, tu là hạnh phúc của người trần gian. Dù cho tột bậc giàu sang, chữ tu không biết như thoảng nước vô. Lấy gian hùng tạo cơ đồ, đâu bằng lấy đức Nam Mô xây thành. Của người lấy sức ra tranh, được nay những khó giữ gìn đến mai.
Mình có tay, người có tay, thân thì cũng sẽ mặt mày chứ không. Sức không thể thắng được lòng, lòng không thắng được chớ hồng bình an. Người đời này rất khôn ngoan, biết thêm đạo đức như vàng khảm châu. Thông minh mà thiếu đạo màu, uổng thay như cây đèn dầu không tim. Quán cầu đang lúc trầm nghiêm, nhà tu bó gối ngồi im sao đành. Đã là người biết tu hành, cố nhiên là phải giàu tình thương yêu. Thấy đời khổ ách còn nhiều, ra tay cứu vớt là điều Phật khuyên. Từ xưa các bậc thánh hiền đã làm như thế, không riêng đời này. Cuối sinh mẹ nhận nơi đây là điều con trẻ đang gây mấy chèo. Từ bi gương ấy quyết theo, dù cho lão ly khó nghèo cũng cam. Mẹ già nơi chốn trời Nam, kiếp này con trẻ đành cam lỗi niềm. Nhân sanh đang lúc đắm chìm, con thuyền đại đạo lo tìm vớt lên. Tuy là mặt biển mong mênh, nhưng mà không thể lạc quên đường về. Thế nào bên giác cũng kề mặt, dù sông gió bốn bề ngược xuôi. Sông trần không thể đánh lui, là nhờ bốn phép tùy thời Phật ban. Đời như cây gỗ rừng quang, pháp màu như thợ sửa sang thành hình. Yếu le cuộc thế mặt tình, cứu đời dù khổ lòng mình vẫn vui. Biết rằng sông gió chưa xuôi, những gì phước huệ cho người phải đi. Bình đời đang lúc cấp nguy, nếu không trị gấp còn gì mang căng. Chưa nguy thì kim cách ngăn, đã nguy thì cứu cho an như thường. Yêu dân thì phải lo lường, ấy là bổn phận trên đường tu thân. Đạo khai vì khắp muôn dân, chứ không vì độ riêng thân của mình. Điều này nếu được trọn tính, thì lòng độ thế với mình không xa. Trong tâm của Phật Thích Ca, thấy mình với mọi người là một thôi. Lo cho mình khỏi luân hồi, đồng thời cũng độ cho người siêu thắng. Đạo màu như thể ánh trăng, sáng cho tất cả đâu ngăn riêng mình. Tuy bầu trời rộng thinh thinh,
Nhưng mà cái ánh quang minh kém gì đã quyền học đạo từ bi. Độ đời làm việc không khi nào ngần, nhất là trong lúc nạn dân. Việc đi cứu giúp càng cần nhiều hơn, người càng mộ đạo tu chân, lòng càng cảm động trước cơn khổ đời. Mẹ già ở chốn phương trời, điều này chắc đã hiểu rồi phải chăng? Quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, tám quy ngũ giới lòng hằng nhớ ghi. Nói theo dấu Phật mà đi, dựa theo Pháp Phật mà tri khỏi lầm. Tu mà giới luật không cầm, như cầu muôn bắt thiếu mầm khó nên. Thang từ một nấc leo lên đạo, từ ngũ giới làm nền nhập môn. Giới răng càng biết trọng tôn, những điều tội lỗi càng không phạm vào. Nhà tu cần phải kêu gào quy y, nhớ liệu cách nào cho y. Xưa kia Phật đã làm gì, bây giờ mình cũng phải tùy làm theo. Đâu đành buộc đòi quăng neo, con thuyền đại đạo phải chèo khắp nơi. Nếu không cứu được người đời, từ bi nguyện ngay chưa nguôi trong lòng. Không phân Nam Bắc Tây Đông, nơi nào cũng quyết độc sông dắt diều. Việc không nhắm mắt đánh liều, mà là ý định làm theo lòng từ. Tâm không thiên chấp vị tư, thương yêu tất cả loài người như nhau. Đem câu bệnh đắng gieo vào, phá tan cô chấp sắc màu trắng đen. Giàu sang hay kẻ nghèo hèn, cũng là người cả nên xem cho đồng. Chớ nên lấy cơ dục thông, bẻ bay làm mất lẽ công con người. Kẻ sanh ra dưới gầm trời, cũng đồng số phận luân hồi như nhau. Như là quyến thuộc khác nào, thương nhau thì được hại nhau sao đành. Không ai được hưởng trường sanh, giúp nhau được sống yên lành tốt hơn. Ban bằng chiến lũy ngã nhân, cho người người được sống gần gũi nhau. Người ta suốt kiếp khổ đau, đâu còn thiếu sót phải đào tạo thêm. Giúp nhau cho được sống êm, chứ làm nhau chịu sống thêm khổ nàn. Hòa nhau cát cùng quá vàng, nghịch nhau vàng cũng nát
tan thành bùng, hòa nhau cùng được thung dung. Nghịch nhau cùng đến đường cùng mà thôi, làm lành cùng sống được rồi. Đâu cần làm dữ mới nuôi được mình, sống cho đúng lẽ công bình của người, chớ có sanh tình lấy ngang. Đồng tâm diệt bao trừ gian, để cho hết cảnh ức oán trong đời. Cũng làm nghề nghiệp tốt tươi, để cho đời sống con người quý cao. Thấy hư thì bỏ chừa mau, những điều từ thiện đua nhau lo làm. Một người việc lớn không kham, nhiều tay hợp lại để làm thì xong. Cùng chung Nam Bắc một lòng, cõi trần muốn đổi tiên bầm khó chi. Rủ nhau làm việc từ bi, bao nhiêu cảnh tượng thảm nguy mất lần. Nếu ai cũng được hiền nhân, hòa bình trở lại không cần phải kêu. Người coi người rẻ như rèo, làm gì người quá thiếu điều từ bi. Nếu người lòng có đau nghi, sẽ không làm những sự gì hại ai. Giúp người thì rất sẵn tay, hại người thì chối tự ngay không làm. Đâu chờ những việc siêu phàm, mà người thường cũng có thể làm từ bi. Để tâm chịu khó xét suy, đạo màu có nghĩa quyền vi vô cùng. Biết đem đạo lý mà dùng, bao nhiêu sầu khổ phá tung không còn. Đạo màu nếu giữ cho tròn, việc nhà việc nước đâu còn trái ngang. Sự tu quý báu hơn vàng, cứu đời vượt khỏi muôn ngàn khổ lao. Bạc vàng sẽ bị tiêu hao, tu hành được phước chẳng bao giờ mòn. Đức tuy không thấy mà còn, tài tuy thấy đó nhưng mòn không hay. Đức thì được hưởng lâu dài, tài thì chỉ được hưởng xài ngắn mau. Người tu việc đức phải trao, bằng câu niệm Phật bằng bao việc lành. Tu làm lợi ích nhân sanh, chớ không tu lối ngồi khoanh tay chờ. Tu cần trừ tánh lu mờ, mới là giúp kẻ khác nhờ sự tu. Phật thì muôn pha lớp ngu, nên truyền dạy các pháp tu cho người. Tu là giác ngộ sự đời, chứ không mấy muội như hồi chưa tu. Tánh ngu như thể kẻ thù, không trừ được nó sự tu không thành.
Tuy là người rất hiền lành, nếu không tu cũng khó minh mẫn lầm. Có tu thì trí mới thông, ở đời các việc đục trong biết rành. Muốn thông nên mới tu hành, nào ai lại muốn tu thành dốt ngu. Tu thông đúng nghĩa chữ tu, tu ngu là trái đạo màu Thích Ca. Tu thông mới thấy đường ra, tu ngủ luôn cuốn như gà ban đêm. Tu mà để bị ngu thêm, đó là tại nhận hiểu lầm nghĩa tu. Chưa tu thì tối như mù, tu rồi phải sáng như người thấy ra. Chưa tu thì Phật cách xa, tu rồi phải được Di Đà gần bên. Chưa tu như thể kênh kênh, tu rồi thì phải như chim phụng hoàng. Chưa tu còn thoái bảo tàng, tu rồi phải trở nên hàng hiền nhân. Chưa tu hay tánh giận hờn, tu rồi thì phải khoan nhân trong lòng. Chưa tu như thể mũi mầm, tu rồi thì phải như tầm nhà tơ. Chưa tu oán trả thù nhớ, tu rồi thì phải như là quan công. Chưa tu còn quá hẹp lòng, tu rồi thì phải rộng trong tánh tình. Chưa tu cư xử bất minh, tu rồi thì phải công bình ở ăn. Chưa tu phạm lỗi thượng hằng, tu rồi thì phải hiện năng vuông tròn. Chưa tu đánh tở bọn hòn, tu rồi thì phải ngọt ngon như đường. Chưa tu cậy thế hùng cường, tu rồi thì phải biết đường khiêm cung. Chưa tu như nọc rắn hung, tu rồi như nước miếng rồng trên mây. Chưa tu nghiệp ác thường gây, tu rồi thì phải chứa đầy thiện nhân. Chưa tu lời phải bất cần, tu rồi lẽ chánh vui mừng để nghe. Chưa tu còn tánh khắc khe, tu rồi lòng phải đổi ra dễ dàng. Chưa tu thường tánh hoang mang, tu rồi lòng phải vững vàng luôn luôn. Chưa tu dự tở cấu cuồng, tu rồi thì phải hiện dương kỳ lân. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải nghĩ đến dân khắp cùng. Chưa tu như cá trong thùng, tu rồi như thể chim hồng bay cao. Chưa tu như mặt nước sao, tu rồi như tuyết bỏ vào hồ châu.
chữa tu còn loạn trong đầu tu rồi trí não như bầu trời thanh. Chưa tu mười giữ một lành tôi rồi giữ phải đổi thành hiền lương. Chưa tu hồi tở cá ương tu rồi như thể hoa hương thơm tho. Chưa tu tanh nết quanh co tu rồi lòng giả phải cho thẳng bằng. Chưa tu bà nói bà ăn tu rồi thì phải nấp ngăn nói làm. Chưa tu mỗi việc mỗi tham tu rồi thì chẳng còn ham sự đời. Chưa tu thì lấy nặng lời tu rồi thì phải giúp người nhẹ lo. Chưa tu thì đóng cửa kho tu rồi phải bố thí cho kẻ nghèo. Chưa tu việc quý còn đeo tu rồi việc phải làm theo mỗi ngày. Chưa tu khinh nghĩa trọng tài tu rồi trọng nghĩa không hay trọng tiền. Chưa tu chưa rõ tục tiên tu rồi phải biết đâu thiền đâu không. Chưa tu còn ở hay lầm tu rồi thì phải thị chung một tình. Chưa tu hung dữ như tinh tu rồi như Phật hiền lành hơn ai. Chưa tu lời hẹn còn sai tu rồi việc hứa với ai giữ tròn. Chưa tu việc phước không bòn tu rồi phước chẳng để mòn cứ thêm. Chưa tu lòng chẳng hề êm tu rồi tâm trí ngày đêm tịnh bình. Chưa tu đức hạnh không dình tu rồi phải giữ tánh tình đoan trang. Chưa tu còn thói dọc ngang tu rồi giữ cách ở ăn kính nhường. Chưa tu rối việc can thường tu rồi sắp đặt gia đường quy mô. Chưa tu ăn nói hồ đồ tu rồi lời lẽ phải cho đàng hoàng. Chưa tu khói lạnh trên bàn tu rồi thì phải đèn nhang cho thường. Chưa tu phải lạc tấu đường tu rồi biết mẹ cha thường chăm nom. Chưa tu con cháu không dòm tu rồi phải giải tự tôn hiền lành. Chưa tu danh lợi còn tránh tu rồi coi việc lợi danh như thường. Chưa tu còn tư đổ tường tu rồi thì phải một đường tây quy. Chưa tu còn thói vô nghị tu rồi đã thọ ân chi phải đền. Chưa tu tâm nhận hay quên tu rồi việc đáng nhìn liền nhớ ngay. Chưa tu vật dục dễ sai tu rồi thì hiu khó lai chuyển lòng.
chưa tu thấy nặng như đồng, tu rồi thấy nhẹ lắm hồng còn thua. Chưa tu còn tánh a vua, tu rồi thì chẳng nịnh lùa một ai. Chưa tu như kẻ tụ đài, tu rồi như kẻ đứng ngoài tự do. Chưa tu sanh tử không lo, tu rồi sanh tử không cho đâm chồi. Chưa tu biển khổ còn trôi, tu rồi thì phải lên ngồi tòa sen. Chưa tu nhiều sự ố quen, tu rồi cách việc hư hèn bỏ đi. Chưa tu kiên nghĩa bất di, tu rồi thấy kẻ lâm nguy giúp liền. Chưa tu lỡ việc sớm riền, tu rồi thì nhớ kết liên xa gần. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải biết nhắc cân đến người. Chưa tu ai quấy thì cười, tu rồi chỉ dạy cho người chẳng khinh. Chưa tu gắt gẫm tánh tình, tu rồi thì phải lòng mình mở ra. Chưa tu còn mong việc tà, tu rồi phải được bình hòa trong tâm. Chưa tu còn phạm tà dâm, tu rồi thì chẳng để lắm dục tình. Chưa tu ma quỷ còn tin, tu rồi chỉ một lộ trình Phật gia. Chưa tu không niệm Di Đà, tu rồi thì phải thường là Nam Mô. Chưa tu còn tướng mơ hồ, tu rồi mỗi niệm phải cho rõ ràng. Chưa tu ngơ việc Tây Phan, tu rồi bị ngạn mong sang mỗi ngày. Chưa tu còn bận trần ai, tu rồi phải gỡ rảnh tay việc đời. Chưa tu đạo đức còn lơi, tu rồi đạo đức lo mới lo chiều. Chưa tu đầy tánh ngạo kiêu, tu rồi chỉ biết thương yêu một tình. Chưa tu chỉ biết cho mình, tu rồi phải biết nhân sinh khắp cùng. Chưa tu cậy lấy sức hùng, tu rồi không lấy binh nhung làm cường. Chưa tu ăn nói không nhường, tu rồi thì phải hiện lương ngôn từ. Chưa tu mộng tưởng hồ tư, tu rồi lấy nghĩa chân như làm nền. Chưa tu ân nghĩa hay quên, tu rồi ân nghĩa đáp đền vẹn thân. Chưa tu còn tánh ngã nhân, tu rồi nhân ngã biệt phân không còn. Chưa tu còn nói vợ ngon, tu rồi chỉ dùng nó lầm để tu.
chưa tu ai đúng là thù tu rồi phải bỏ chấp câu trong lòng. Chưa tu phải quấy không thông, tu rồi thì việc dạy công phải rành. Chưa tu chưa biết trượt thanh, tu rồi thì phải hiểu rành tục tiên. Chưa tu siêu dẻo như ghiền, tu rồi thì phải hết điên đảo lầm. Chưa tu bị vật làm ngông, tu rồi còn để mê lầm sao nên. Chưa tu chưa biết đường lên, tu rồi phải ráng vượt trên lối phàm. Chưa tu đời đạo làm nhâm, tu rồi đời đạo phải khám mọi bề. Chưa tu chưa biết giác mê, tu rồi mê giác nhất tài phải thông. Chưa tu để tối trong lòng, tu rồi phải bật đèn hồng tại tim. Chưa tu bát nhã chưa tìm, tu rồi đại đạo phải xem cho tường. Chưa tu như thể mù sương, tu rồi như anh thái dương chiếu vào. Chưa tu chưa rõ vàng thao, tu rồi phải biết đường nào siêu thắng. Chưa tu để lạc bổn căn, tu rồi bên cũ phải phân trở về. Chưa tu thần trí liệt tê, tu rồi thần trí kình nghe quật cường. Chưa tu còn để oan ương, tu rồi cực lực mở đường quang minh. Chưa tu ma quỷ còn khinh, tu rồi làm các yếu tinh gục đầu. Chưa tu giải thoát không cầu, tu rồi giải thoát là đầu ý mong. Chưa tu tạp niệm trong lòng, tu rồi thì phải dung thông tinh thần. Chưa tu nhắm mắt đưa chân, tu rồi thì phải định phân mới làm. Chưa tu trăm việc đều phàm, tu rồi trăm việc đổi làm thánh nhân. Chưa tu tâm chi dễ khẩn, tu rồi tâm chỉ kêu sơn một màu. Chưa tu không xét trước sao, tu rồi sao trước đón rào kỳ can. Chưa tu đủ thứ tham gian, tu rồi thì chẳng còn màng lợi danh. Chưa tu chưa biết tự sanh, tu rồi sanh tử cố tình vượt qua. Chưa tu không sợ ấy hà, tu rồi sợ nó hơn là dịch ôn. Chưa tu thì lắm tự tôn, tu rồi thì chẳng khoe khôn một lời. Chưa tu không sợ luật trời, tu rồi nhân quả chẳng hồi nào quên. Chưa tu làm kẻ khóc rên, tu rồi chẳng để ai nên nỗi sầu. Chưa tu tình nghĩa không sâu, tu rồi tình nghĩa một bầu trời cao.
chưa tu còn ý gạt nhau, tu rồi chẳng một chút nào giả tâm, chưa tu còn để người lầm. Tu rồi nghe kẻ mê tầm giúp ngay, chưa tu còn nói đắng cay, tu rồi lời lẽ thẳng ngay ngọt ngào, chưa tu còn nói hỗn hào, tu rồi mở miệng đây màu lễ nghi, chưa tu còn viết gian phi, tu rồi chẳng một hành vi dạy tà, chưa tu xài phí xa quá, tu rồi tiết kiệm để mà cho dân, chưa tu còn tánh hận sân, tu rồi chẳng muốn oán hận một ai, chưa tu chưa biết tội đại, tu rồi thấy kiếp trần ai là tù, chưa tu chưa biết mình mù, tu rồi mới biết mộng sâu là đây, chưa tu thấy đất trời quay, tu rồi mới biết mình sai thấy lầm, chưa tu tưởng Phật xa xăm, tu rồi thấy Phật tại tâm của mình, chưa tu thiếu tánh kiên trinh, tu rồi mới thấy lòng mình dẻo dai, chưa tu chưa biết mình sai, tu rồi mới thấy xưa nay mình lầm, chưa tu chưa thấy quyền thâm, tu rồi mới rõ thiện lắm diệu màu, chưa tu như ca mắt câu, tu rồi như thể rừng sâu cốt về, chưa tu chân lý bỏ bê, tu rồi chân lý là quê hương mình, chưa tu luật đạo không dình, tu rồi luật đạo khắc in trong lòng, chưa tu còn tưởng bao đồng, tu rồi thông nhất cõi lòng một nơi, chưa tu mê mẩn trần đời, tu rồi cõi tục lâm rời sạch không, chưa tu phi xác phí công, tu rồi mượn kiếp trần hồng đi lên, chưa tu ngày tháng bỏ quên, tu rồi ngày tháng nhớ nên lo lường, chưa tu bóng mát xem thường, tu rồi thấy nó biết lường số căn, chưa tu tánh xấu không dằn, tu rồi ý quay biết ngăn biết trường, chưa tu còn nói thiếu thừa, tu rồi nhất định phải chưa sàm ngôn, chưa tu còn tánh bôn chôn, tu rồi thì phải hành ngôn dung hòa, chưa tu còn lộn Phật ma, tu rồi minh việc chánh tà không sai, chưa tu chẳng sợ diêm đài, tu rồi ngán giết đầu thái vô cùng, chưa tu có đạo không dùng, tu rồi lấy đạo đi cung cho đời, chưa tu lo việc lỗ lời, tu rồi lo việc đổ người trầm thăng,
chưa tu việc tội càng tăng tôi rồi, việc phước phải nặng lo làm. Chưa tu danh lợi còn tham, tu rồi chỉ một lòng ham bồ đề. Chưa tu đời dễ làm mê, tu rồi chẳng để ai bê vô lòng. Chưa tu Phật lộ chưa thông, tu rồi giác ngạn trong lòng bàn tay. Chưa tu tâm địa không cài, tu rồi tâm địa tháng ngày bón gieo. Chưa tu ruộng phước leo heo, tu rồi ruộng phước dội vào trái bông. Chưa tu khổ hiếu trong lòng, tu rồi tươi tình tự trong chí ngoài. Chưa tu chim thiêu cánh bay, tu rồi rồng được thêm mây phủ vào. Chưa tu cao thấp nghèo giàu, tu rồi bình đẳng như nhau một niềm. Chưa tu còn chịu ngồi im, tu rồi nam bắc kiếm tìm chúng sanh. Chưa tu quên kiếp mong manh, tu rồi thấy kiếp phụ sanh vô thường. Chưa tu gây việc chiến trường, tu rồi không ngất chủ trương hòa bình. Chưa tu còn muôn sát sinh, tu rồi bỏ hết tánh tình hại nhân. Chưa tu còn kể công ơn, tu rồi cứu giúp không cần đền chi. Chưa tu việc phải bỏ đi, tu rồi việc phải nhớ ghi để làm. Chưa tu nghe đạo không ham, tu rồi nghe đạo như sám không rời. Chưa tu lo việc ăn chơi, tu rồi lo việc đổi đời tốt ra. Chưa tu chỉ biết nôm na, tu rồi thì phải hiểu ra thật nhiều. Chưa tu trí huệ mòn tiêu, tu rồi trí huệ phải siêu hơn người. Chưa tu không biết hổ người, tu rồi biết thẹn khi người mình sai. Chưa tu còn phó rủi mai, tu rồi quả phước tự tay mình cầm. Chưa tu để mất đạo tâm, tu rồi tìm cách gieo mầm từ bi. Chưa tu khổ chúng lơ đi, tu rồi thấy khổ chúng thì đậm tâm. Chưa tu thấy của muốn xâm, tu rồi thấy của bỏ nằm cũng ngơ. Chưa tu để nước nguy cơ, tu rồi lo gỡ mối tơ dân tình. Chưa tu sợ khổ cho mình, tu rồi sẵn dạ hy sinh cho đời. Chưa tu dân ý để lời, tu rồi dân ý khắp nơi buộc vào. Chưa tu còn xé sâu nhau, tu rồi tranh việc cỏ ngáo tranh giành. Chưa tu bỏ việc nhân sanh, tu rồi dân chúng rách lành biết lo.
chưa tu lo một mình no, tu rồi lo mọi người cho ấm lòng, chưa tu bỏ phế ruộng đầm. Tu rồi dục thúc người trồng lúa khoai, chưa tu cảnh sống biệt sai, tu rồi cảnh sống muốn ai cũng bằng. Chưa tu còn muốn riêng ăn, tu rồi hột muối cũng còn chia đôi. Chưa tu xã hội bỏ trôi, tu rồi xã hội tài bồi phồn vinh. Chưa tu tưởng đạo làm thinh, tu rồi mới biết đạo hành động luôn. Chưa tu cho đạo mê cuồng, tu rồi biết đạo tính tuôn dường bao. Chưa tu biết một đồng bào, tu rồi biết đến năm châu nhân loài. Chưa tu tưởng một mình tài, tu rồi biết kẻ cũng hay như mình. Chưa tu thấy yếu không binh, tu rồi thấy yếu động tình chở che. Chưa tu lấy mạnh hâm he, tu rồi lấy mạnh ra che chở người. Chưa tu việc nghĩa còn lời, tu rồi việc nghĩa không rời lòng lo. Chưa tu thấy đạo không to, tu rồi thấy đạo lớn đó không cùng. Chưa tu mình lỗi tự dung, tu rồi mình lỗi tự trần trị ngay. Chưa tu phản tình ít thay, tu rồi phản tình mỗi ngày không quên. Chưa tu ít xét hư nên, tu rồi tội phước đặt trên tấm lòng. Chưa tu còn giả bưởi bầm, tu rồi sống chết một lòng xác định. Chưa tu ít đọc kệ kinh, tu rồi kinh kệ cố tình xem luôn. Chưa tu uống nước quên nguồn, tu rồi ăn trái nhớ ơn người trồng. Chưa tu tự ái đầy lòng, tu rồi lấy lẽ chánh công làm đầu. Chưa tu hay tánh buồn rầu, tu rồi thường tập lúc nào cũng vui. Chưa tu như lửa còn vùi, tu rồi như nước ngọt bùi trong tâm. Chưa tu tức giận dễ lắm, tu rồi tức giận khó châm đốt lòng. Chưa tu ít tánh cẩn phòng, tu rồi dè dặt trong lòng nhớ luôn. Chưa tu như cọp sổ chuồng, tu rồi lấy trí làm cương ngựa lòng. Chưa tu ít giữ gia phong, tu rồi chẳng để lội trong luân thường. Chưa tu ít biết kính nhường, tu rồi lễ phép luôn luôn giữ gìn. Chưa tu còn thiếu tự tin, tu rồi biết lấy sức mình làm nên. Chưa tu nhân đạo còn quên, tu rồi nhân đạo lo đền đáp xong. Chưa tu không sửa trao lòng, tu rồi lo điểm tô trong tánh tình.
chưa tu hèn yếu lầm mình, tu rồi cứng cỏi trước tình cảnh nguy. Chưa tu còn sợ hàng gì, tu rồi chỉ sợ đảo nghì dở dang. Chưa tu thấy khó thì than, tu rồi thấy khó cố tràn lướt qua. Chưa tu lo hẹp trong nhà, tu rồi biết nghĩ rộng xa đến ngoài. Chưa tu ít giúp đỡ ai, tu rồi thì chẳng hở tay giúp giùm. Chưa tu nợ thế lùm tùm, tu rồi lo gỡ cho xong nghiệp đời. Chưa tu còn thích ăn chơi, tu rồi chỉ muốn cứu đời trầm luân. Chưa tu quyên luyến hồng trần, tu rồi coi thế khi cần bỏ ngay. Chưa tu chỉ biết đời nay, tu rồi biết đến lâu dài đời sau. Chưa tu không thấy trần lao, tu rồi thấy rõ chiếm bao cảnh phàm. Chưa tu riêng lợi thì ham, tu rồi riêng lợi không làm chi vui. Chưa tu đạo chẳng biết mùi, tu rồi mùi đạo vô hồi thơm tho. Chưa tu không biết đường dò, tu rồi thấy kệ kinh cho bến bờ. Chưa tu kinh nghĩa còn mờ, tu rồi kinh nghĩa hiểu ra tinh tường. Chưa tu về bước lạc đường, tu rồi dạo khắp mười phương không lầm. Chưa tu sống cảnh mê tâm, tu rồi sống cảnh giác thâm hữu tình. Chưa tu chưa thấy Phật linh, tu rồi mới thấy Phật minh vô cùng. Chưa tu hành thiện ngại ngùng, tu rồi hành thiện vui cùng nhiệt tâm. Chưa tu giống Phật không ngâm, tu rồi giống Phật cố làm cho lên. Chưa tu hiểu đạo còn quên, tu rồi hiểu đạo ngày đêm nhớ hoài. Chưa tu chưa thấy lạc loài, tu rồi thấy rõ kiếp đài lẻ loài. Chưa tu đời khổ ít soi, tu rồi thấy khổ mỗi ngày chịu riêng. Chưa tu tạo khổ lưu liên, tu rồi biết đoạn nghiệp duyên sau này. Chưa tu gây nợ không hay, tu rồi nợ thế chưa gây biết rồi. Chưa tu giống ác đâm chồi, tu rồi giống ác lần hồi tiêu đi. Chưa tu ác khi phụ vi, tu rồi ác khi tẩu phi không còn. Chưa tu tội lớn phước mòn, tu rồi phước lớn tội thon nhỏ lần. Chưa tu như vật thiếu thân, tu rồi như phụng chính tầng mây cao. Chưa tu thường rước quả vào, tu rồi thì biết đón rào nạn tai. Chưa tu sống đọa chết đài, tu rồi sống ở thác hoài về ngôi. Chưa tu bị nghiệp cuốn lôi, tu rồi nghiệp
chẳng còn nơi bám vào. Chưa tu vào khổ ra đau, tu rồi đau khổ ra vào sạch không. Chưa tu không chủ được lòng, tu rồi tự chủ trong tâm hồn. Chưa tu thần trí ám hồn, tu rồi thì phải trí thần quang minh. Chưa tu còn nhẹ lòng tin, tu rồi bình tĩnh phân minh rõ ràng. Chưa tu mấy vọng chưa tan, tu rồi phải lột sạch màn vô minh. Chưa tu chưa thấy lòng mình, tu rồi thấy rõ dạng hình của tâm. Chưa tu bốn vách còn nằm, tu rồi bốn vách nhảy phăng ra ngoài. Chưa tu về loạn mắt tai, tu rồi hai mắt khó lai chuyện lòng. Chưa tu như thể bướm ong, tu rồi như thể gió giống trên cành. Chưa tu vật cảm tình sanh, tu rồi vật cảm trí minh chánh tà. Chưa tu Phật vẫn trong nhà, tu rồi Phật chẳng đi xa. Ngày nào chưa tu vật dục khát khao, tu rồi vật dục không nao núng lầm. Chưa tu như trứng bỏ không, tu rồi như trứng nằm trong mẹ gà. Chưa tu người quá ra mang, tu rồi người đổi thành ra Phật thần. Chưa tu xác tục hôn trần, tu rồi xác tục hôn thần Phật tiên. Chưa tu bị khóa còn xiềng, tu rồi mở khóa có thuyền chở đi. Chưa tu cái buộc cái trì, tu rồi lòng chẳng sự chi buộc ràng. Chưa tu hành động quan mang, tu rồi hành động có đàn lối đi. Chưa tu hoàn cảnh chỉ huy, tu rồi hoàn cảnh khó di chuyển mình. Chưa tu vì nặng phàm tình, tu rồi thấy kiếp phụ sinh ra gì. Chưa tu vì quá mê si, tu rồi thấy chẳng vật chi bằng lòng. Chưa tu vì mến bạc đồng, tu rồi thấy bạc nó không cứu mình. Chưa tu chỉ biết hữu hình, tu rồi biết đến vô sinh cõi ngoài. Chưa tu chờ chết quỷ lai, tu rồi chờ mãn kiếp đại Phật quy. Chưa tu nguồn cội quên đi, tu rồi nguồn cội biết trí lối về. Chưa tu lạc vãng đường mê, tu rồi thấy rõ kiện quê khứ hồi. Chưa tu như cá mê mồi, tu rồi như thể trăng trôi trên dòng.
chưa tu đời chẳng hề sống, tu rồi đời chẳng đẻo bồng sự chi. Chưa tu đành chịu rã thi, tu rồi thi rã nhưng kỳ thật không. Chưa tu thật tương khó trông, tu rồi thật tướng nhìn thông tận nguồn. Chưa tu khi chết rối cuồng, tu rồi khi chết tình tuồn như không. Chưa tu chết chẳng thoá lầm, tu rồi chết được yên trong tâm hồn. Chưa tu chịu mãi vong tồn, tu rồi ra được ngoài vòng tử sanh. Chưa tu chưa khỏi sầu thành, tu rồi vĩnh cửu nương mình lạc ban. Chưa tu hết hiệp rồi tan, tu rồi tan hiệp thế gian không còn. Chưa tu huệ mạng lần mòn, tu rồi huệ mạng vuông tròn hiện khai. Chưa tu nở khổ kéo dài, tu rồi nở khổ một ngày ngắn đi. Chưa tu đọa kiếp trường kỳ, tu rồi kiếp đọa mạng đi không còn. Chưa tu tâm tổ hiếu vốn, tu rồi tâm tổ cũng đồng siêu thăng. Chưa tu lụy thế sầu tăng, tu rồi lụy thế như đăng đốt truyền. Chưa tu chẳng tự độ yên, tu rồi sẽ được thừa duyên cứu người. Chưa tu thân ra hồn rời, tu rồi thân ra hồn ngồi tòa sen. Chưa tu thân chiếu tối đen, tu rồi thân chiếu hơn đèn sáng trưng. Chưa tu ma quỷ còn gần, tu rồi ma quỷ quan thần chạy xa. Chưa tu xa Phật gần ma, tu rồi gần Phật xa tà ma đi. Chưa tu chưa rõ quyền vi, tu rồi diệu pháp mâu ni thấm nhuần. Chưa tu tay mắt như vừng, tu rồi thông việc chưa từng được thông. Chưa tu còn tiểu tí lầm, tu rồi mở chí đại đầm từ bi. Chưa tu kinh kệ bất tri, tu rồi kinh kệ khách ghi trong lòng. Chưa tu nay bưởi mây bầm, tu rồi như thể ba tầm luôn xanh. Chưa tu không thiết sự lành, tu rồi sự thiện chặt dình trong tâm. Chưa tu dòng thiện chưa ngâm, tu rồi dòng thiện nảy mầm lớn lên. Chưa tu việc Phật thường quên, tu rồi việc Phật luôn bên đáy lòng.
chữa tu quên kiếp trần hầm tu rồi nhớ kiếp tạm không lâu bền. Chưa tu sanh tử bỏ quên, tu rồi sanh tử là tên đứng đầu. Chưa tu bị ngạn rút cầu, tu rồi bị ngạn cố bâu cho gần. Chưa tu chỉ biết giả thân, tu rồi lấy giả độ chân đời mình. Chưa tu tưởng Phật xa nghìn, tu rồi thấy Phật với mình không xa. Chưa tu tự độ chưa qua, tu rồi tự độ độ tha đầy lòng. Chưa tu mà Phật không thông, tu rồi mà Phật được trông thấy rành. Chưa tu không thấy khổ sanh, tu rồi sanh khổ thấy rành từng ly. Chưa tu chưa thấy mê si, tu rồi thấy rõ những gì vô minh. Chưa tu quên mở tâm linh, tu rồi lo mở tánh mình không quên. Chưa tu tâm niệm bấp bênh, tu rồi tâm niệm như trên thạch bàn. Chưa tu buộc nợ làng khang, tu rồi nợ gỡ không toán buộc vào. Chưa tu còn tánh hùng hào, tu rồi chỉ một lòng vào từ bi. Chưa tu nhân quả còn nghi, tu rồi nhân quả biết tri ba đời. Chưa tu tưởng kiếp thành thời, tu rồi thấy rõ kiếp đời lao lung. Chưa tu để khổ đến cùng, tu rồi cố sức vậy dùng cho ra. Chưa tu không thấy mình già, tu rồi thấy kiếp như hoa phải tàn. Chưa tu không thấy tuần hoàn, tu rồi thấy rõ nghiệp oán xây dần. Chưa tu tưởng chẳng mắt thần, tu rồi thấy rõ cái cân thiên đình. Chưa tu còn dối lòng mình, tu rồi mình chẳng để sinh dối lầm. Chưa tu trời rộng thấy không, tu rồi trời rộng thấy đông thánh thần. Chưa tu thân chỉ thấy thân, tu rồi thân thấy có chân linh hồn. Chưa tu chưa rõ vong tồn, tu rồi biết chết nhưng hồn không tiêu. Chưa tu chẳng thiết cầu siêu, tu rồi cần độ cho tiêu nghiệp đài. Chưa tu chẳng thấy đầu thai, tu rồi thấy việc sanh lai hồng trần. Chưa tu cứ để chết dần, tu rồi lấy chết đổi thân sống còn. Chưa tu vào cuối ra lòn, tu rồi lanh kiếp vô thường khiến sai.
chưa tu ăn một trả hai, tu rồi thì chẳng còn dây một điều. Chưa tu nhiều việc làm liều, tu rồi thiện ác bao nhiêu định rành. Chưa tu khi kẻ tu hành, tu rồi thấy kẻ làm lành kính yêu. Chưa tu y quấy hay chiều, tu rồi y quấy một điều không theo. Chưa tu dữ tở hầm béo, tu rồi hiền tở tượng treo Phật bàn. Chưa tu không giúp thế gian, tu rồi tìm cách mở đàn độ dân. Chưa tu còn tánh phàm trần, tu rồi như tánh Phật thân từ bi. Chưa tu mắt kể ai nguy, tu rồi thấy kẻ khổ thì giúp ngay. Chưa tu vật chất khiến sai, tu rồi vật chất không lấy được lòng. Chưa tu còn nhiễm hơi đồng, tu rồi bạc khó xuôi lòng bất minh. Chưa tu hiếu sát đầy tình, tu rồi tập tánh hiếu sinh một niềm. Chưa tu tình độ không tìm, tu rồi tình độ ngày đêm cầu về. Chưa tu trần tục còn mê, tu rồi trần tục không hề say sưa. Chưa tu mỗi việc mỗi ưa, tu rồi biết nhìn biết chừa muốn ham. Chưa tu đầy dậy tâm tham, tu rồi tham tánh đổi làm thí tâm. Chưa tu huệ mạng tiêu trầm, tu rồi huệ mạng cố làm sáng lên. Chưa tu còn ngã một bên, tu rồi đứng thẳng ngay trên đại đồng. Chưa tu hoàng phế cõi lòng, tu rồi lòng cố chủ ông tại nhà. Chưa tu như bình trầm kha, tu rồi như có ma ha cam lồ. Chưa tu còn lạc tam đồ, tu rồi phải vượt khỏi cơ luân hồi. Chưa tu chìm nổi không thôi, tu rồi thì kiếp lưng vơi chẳng còn. Chưa tu nghiệp tội khó mòn, tu rồi nghiệp tội như hòn sương mai. Chưa tu tâm khó thể khai, tu rồi như rút then gài nơi tâm. Chưa tu đạo chẳng lo tầm, tu rồi đi đứng ngồi nằm đều tu. Chưa tu quên pha trí ngu, tu rồi cố vẹt mây mù trong tâm. Chưa tu chỉ thấy hương trầm, mà tu rồi hương khói thấy tâm ẩn vào. Chưa tu lòng chẳng quý bao, tu rồi lòng thấy giá cao vô cùng. Chưa tu xử thế lạnh lùng,
tu rồi xứ thế mặn nằm kính yêu. Chưa tui còn tánh tự kiêu, tu rồi càng phải biết điều tự khiêm. Chưa tu kim cổ ít tìm, tu rồi lấy việc cổ kim xoay mình. Chưa tu suy nhược ý tình, tu rồi tình ý sắc đính can cường. Chưa tu ít chịu suy lường, tu rồi thường xét mọi đường thật hư. Chưa tu biết quấy không trừ, tu rồi biết quấy tự cư xử liền. Chưa tu đời dễ làm ghiền, tu rồi không để đời khiến dân lầm. Chưa tu nhơ nhớp chập chồng, tu rồi thì phải lắm trong tâm hồn. Chưa tu như lúc huỳnh môn, tu rồi như thể trời cơn minh bình. Chưa tu mình chẳng hiểu mình, tu rồi mình hiểu rõ tình mình hơn. Chưa tu còn tiên ác nhân, tu rồi phải đổi danh thơm sĩ hiền. Chưa tu tâm niệm đạo điên, tu rồi tâm niệm bình yên vững vàng. Chưa tu ăn nói bướng càng, tu rồi ăn nói đàng hoàng phân minh. Chưa tu còn kém đức tin, tu rồi tâm đức kiên trinh đủ đầy. Chưa tu muốn một mình hay, tu rồi muốn khắp người tài như nhau. Chưa tu phân biệt nghèo giàu, tu rồi bần phú như nhau đồng quyền. Chưa tu luật kém hơn tiền, tu rồi tiền phải tùng quyền luật nghi. Chưa tu bổn phận trốn đi, tu rồi bổn phận biết tri để làm. Chưa tu phàm cứ để phàm, tu rồi phàm cô đổi làm thánh tiên. Chưa tu thấy sống tư riêng, tu rồi thấy sống quan liên với người. Chưa tu xã hội bỏ rơi, tu rồi xã hội loại người biết lo. Chưa tu mặc kẻ đói no, tu rồi no đói biết lo cho người. Chưa tu việc nghĩa biến lời, tu rồi việc nghĩa vui tươi lo làm. Chưa tu còn nói bắt nam, tu rồi nam bắc ta chỉ làm một thôi. Chưa tu non nước bỏ trôi, tu rồi non nước tài bồi cho hưng. Chưa tu trước nghĩ cho thân, tu rồi trước nghĩ cho dân phận nhiều. Chưa tu lễ nghĩa bỏ liều, tu rồi lễ nghĩa sớm chiều dồi trao. Chưa tu còn tiếng hồn hào, tu rồi ai cũng ngọt ngào dạ thương.
chưa tu còn cánh gạt lừa tu rồi ai cũng bán mua chân thành. Chưa tu bè phải ghét ganh, tu rồi bè phải không sanh ghen hờn. Chưa tu tình nghĩa phải lần, tu rồi tình nghĩa kéo sơn một niềm. Chưa tu khổ chúng để im, tu rồi khổ chúng cố tìm cứu ra. Chưa tu hao chiến hơn hòa, tu rồi hòa ái hơn là chiến tranh. Chưa tu bỏ việc nhân sanh, tu rồi tạo việc ấm lành cho dân. Chưa tu tri đức không cần, tu rồi tri đức thập phần quan tâm. Chưa tu còn nản lấn xâm, tu rồi xâm lấn cố làm cho tiêu. Chưa tu nhân loại kém yêu, tu rồi nhân loại nâng niu tận tình. Chưa tu còn muốn đau binh, tu rồi không muốn cảnh tình can quan. Chưa tu thấy chết lờ là, tu rồi thấy chết xót xa đời người. Chưa tu tạo khóc hơn cười, tu rồi thường muốn cho người đều vui. Chưa tu tưởng đạo đi lùi, tu rồi thấy đạo bao người tiến xa. Chưa tu tưởng đạo quên ma, tu rồi thấy đạo vạch ra Phật đài. Chưa tu đạo chẳng đoái hoài, tu rồi thấy đạo mở khai đường về. Chưa tu cho đạo là mê, tu rồi thấy đạo là quê cánh mình. Chưa tu lời Phật không tin, tu rồi lời Phật đem in trong lòng. Chưa tu tưởng đạo là ngông, tu rồi thấy đạo khai thông tâm hồn. Chưa tu tưởng đạo cuồng ngôn, tu rồi thấy đạo là chân pháp màu. Chưa tu đạo chẳng tâm cầu, tu rồi thấy đạo cao sâu đáng tìm. Chưa tu tưởng đạo liêm diêm, tu rồi thấy đạo oai nghiêm nhãn thần. Chưa tu tưởng đạo làm bằng, tu rồi thấy đạo giúp dân phú cường. Chưa tu rời rạc thôn hương, tu rồi làng xóm tình thương đậm đà. Chưa tu chỉ hiểu riêng ta, tu rồi được hiểu rộng ra muôn người. Chưa tu ít biết hộ người, tu rồi mình biết che cười mình hư. Chưa tu lòng tở câu trư, tu rồi lòng đổi ra như tiền rồng. Chưa tu trời Phật tưởng không, tu rồi trời Phật thấy trong tâm người. Chưa tu nghe đạo thì cười, tu rồi nghe đạo những lời cao siêu.
chưa tu lầm tở lửa thiêu, tu rồi lầm thấy như chiều gió quang. Chưa tu người thấy người ta, tu rồi người thấy Phật ma khác lầm. Chưa tu người chết tưởng không, tu rồi người chết thấy trầm kiếp sau. Chưa tu như cả trong ao, tu rồi như cá mình lao suối thần. Chưa tu ở mãi cõi trần, tu rồi nhất định gửi thân Phật đài. Chưa tu thần chết vạn lai, tu rồi thần chết chảy dài một khi. Chưa tu vô đạo vô nghị, tu rồi hữu đạo hữu tri nghĩa tình. Chưa tu lòng thật xa mình, tu rồi mình được biết tính nơi lòng. Chưa tu mây an bóng hầm, tu rồi thấy tận đáy lòng hằng ngang. Chưa tu thấy Phật ở xa, tu rồi thấy Phật hiện ra bên mình. Chưa tu Phật cách muôn nghìn, tu rồi Phật trước cái tâm tình một ly. Chưa tu lối quỷ thường đi, tu rồi đường Phật tập quý một lòng. Chưa tu Phật có tưởng không, tu rồi thấy Phật ở đây trong quảng cầu. Chưa tu không thấy đạo màu, tu rồi thấy đạo cao sâu diệu quyền. Chưa tu khô hạn tâm điền, tu rồi tâm địa trở nên tươi nhuận. Chưa tu quen lạ còn phân, tu rồi quen lạ muốn thân một niềm. Chưa tu ai giỏi thì dìm, tu rồi ai giỏi thì tìm học theo. Chưa tu còn ý nại xeo, tu rồi trách nhiệm biết đeo trong lòng. Chưa tu nhát trước lẽ công, tu rồi công nghĩa lòng không rụt rè. Chưa tu thấy yêu hiếp đè, tu rồi thấy yếu thì che chở dùm. Chưa tu còn muốn trăng cầm, tu rồi không muốn việc cầm trói ai. Chưa tu đem kẻ đọa đài, tu rồi không muốn cho ai cực hình. Chưa tu giải khổ riêng mình, tu rồi giải khổ nhân sinh khắp cùng. Chưa tu mặc kệ ai hung, tu rồi chẳng muốn người lung lạc người. Chưa tu học kẻ sợ cười, tu rồi vui học những người mình thua. Chưa tu còn chịu nịnh lùa, tu rồi không muốn A-dua người nào. Chưa tu ít tánh hiệp hào, tu rồi hào hiệp dồi dào trong tâm. Chưa tu lời phải giả câm, tu rồi lời phải thì hầm nói lên. Chưa tu lẽ phải bỏ quên, tu rồi
lẽ phải cố bên đến cùng. Chưa tu ý chí bận dùng tu rồi ý chí nấu nung sẵn sàng. Chưa tu chỉ biết họ hàng, tu rồi biết đến xóm làng gần xa. Chưa tu chỉ biết có ta, tu rồi biết có quốc gia đồng bào. Chưa tu chỉ muốn mình giàu, tu rồi lòng muốn người nào cũng sang. Chưa tu đôi sự ngộ ngang, tu rồi đôi sự biết đàn nghĩa nhân. Chưa tu quên hạnh phúc dân, tu rồi hạnh phúc chữ nhân biết gìn. Chưa tu thời thế mặc tình, tu rồi thời thế thấy mình phải lo. Chưa tu chỉ để mình no, tu rồi biết giúp người cho ấm lòng. Chưa tu còn thiếu tâm đồng, tu rồi Nam Bắc một lòng thương yêu. Chưa tu đồng bái điều hiu, tu rồi đồng bái phì nhiêu hoa màu. Chưa tu ít giúp người nào, tu rồi biết giúp đỡ nhau mọi điều. Chưa tu no sớm đói chiều, tu rồi hai bữa chia đều nhau no. Chưa tu chỉ một mình lo, tu rồi được kẻ lo cho với mình. Chưa tu sao trước vắng tanh, tu rồi sao trước có anh em nhiều. Chưa tu tưởng đạo buồn hiu, tu rồi thấy đạo lắm điều vui tươi. Chưa tu bè bạn thiếu người, tu rồi bè bạn khắp trời có đông. Chưa tu sống giữa gai trong, tu rồi sống giữa tấm lòng người ta. Chưa tu việc ít hiểu ra, tu rồi việc được gần xa chỉ dùm. Chưa tu cảnh sống tối tu rồi cảnh sống vô cùng sáng choang. Chưa tu quay thiếu người can, tu rồi quay có người ngăn cản dùm. Chưa tu như thể bụi lầm, tu rồi như thể kiên trong chậu vàng. Chưa tu xong chết riêng toan, tu rồi xong chết xóm làng chung lo. Chưa tu không biết lối dò, tu rồi có kẻ vạch cho bước đường. Chưa tu gâu ó thôn hương, tu rồi làng xóm biết nhường nhìn nhau. Chưa tu quen biết ít chào, tu rồi quen biết gặp nhau hỏi liền. Chưa tu thường nói vô duyên, tu rồi câu chuyện hàn huyên cũng đầm. Chưa tu tiếc tháo không cầm, tu rồi tiếc thao biết làm quý cao. Chưa tu tưởng đạo làm màu, tu rồi thấy đạo thật trao trong ngoài. Chưa tu tưởng đạo sơ sài,
tu rồi thấy đạo dội mài công phu, chưa tu chưa rõ nghĩa tu. Tu rồi thấy đạo cao sâu phi thường, chưa tu thì hãy tu bương. Tu rồi sẽ thấy rõ đường chân tu. Chưa tu kinh nghĩa thấy lu, tu rồi kinh nghĩa mỗi câu là đèn. Chưa tu thấy đa soi đen, tu rồi đa soi biết nhiên lửa hồng. Chưa tu phó mặt núi sông, tu rồi quyết lập tiên bồng thế gian. Chưa tu tưởng đạo mơ màng, tu rồi thấy đạo hoàn toàn có căn. Chưa tu nên sớm ăn năn. Tu rồi thấy đạo vô ngần thiên liêng, chưa tu chưa rõ tục tiếng. Tu rồi phàm thánh hay miền thấy ra. Chưa tu sợ việc bỏ nhà, tu rồi thấy đạo tại gia cũng thành. Chưa tu hãy ráng tu hành, tu rồi sẽ thấy đạo lành rất thiên. Chưa tu chưa rõ bí quyền, tu rồi thấy sự chứng miên Phật trời. Chưa tu tưởng đạo như đời, tu rồi thấy đạo khác người đời mê. Chưa tu tu kẹo trễ bê, tu rồi thấy rõ sự mê qua rồi. Chưa tu thì ráng tỉnh hồi, tu rồi thấy rõ con người nên tu. Chưa tu còn muốn ngao du, tu rồi muốn giải mộng sầu thế gian. Chưa tu không thấy khổ nạn, tu rồi thấy rõ gian nan người đời. Chưa tu thường phó cơ trời, tu rồi quả trước tự nơi mình cầm. Chưa tu ích chủ lấy tâm, tu rồi tâm hạnh được làm chủ luôn. Chưa tu vui chính là buồn, tu rồi buồn chính là nguồn an vui. Chưa tu lửa dục còn thui, tu rồi lửa dục hết vùi trong tâm. Chưa tu lầm chẳng biết lầm, tu rồi lầm mới khởi tâm biết liền. Chưa tu chỉ biết nhãn tiền, tu rồi biết việc quán khiến ba đời. Chưa tu mưu việc nhất thời, tu rồi mưu việc lâu đời trường miên. Chưa tu tục tưởng là tiên, tu rồi lấy tục đổi duyên Phật trời. Chưa tu chưa thấy mộng đời, tu rồi thấy rõ kiếp người mòn hao. Chưa tu còn mến trần lao, tu rồi chỉ muốn tẩu đau khỏi mê. Chưa tu cảnh cũ quên về, tu rồi cảnh cũ lo bề hồi quy. Chưa tu vì chẳng xét suy, tu rồi vì bởi chịu tri cội nguồn.
chưa tu bị vật làm cuồng, tu rồi lấy vật làm đường tiện nghi. Chưa tu cõi tục còn y, tu rồi cõi tục biến đi có ngày. Chưa tu mê khổ kéo dài, tu rồi mê khổ kiếp này rửa tiêu. Chưa tu chớ có nói liều, tu rồi thấy rõ những điều đáng tin. Chưa tu cũng ráng sửa mình, tu rồi thì phải nhớ gìn đường tu. Chưa tu cũng phải trượng phu, tu rồi càng ở đúng câu thánh hiền. Chưa tu việc quay ráng kiên, tu rồi việc quay cố nhiên không làm. Chưa tu ráng bớt làm nham, tu rồi phàm tánh muốn ham phải chừa. Chưa tu cùng chớ gạt lừa, tu rồi lừa gạt phải ngừa bỏ xong. Chưa tu cùng nhớ dằn lầm, tu rồi nhẫn nhục càng không nên rời. Chưa tu cũng chớ ngạo đời, tu rồi càng đối với người khiêm cung. Chưa tu cũng ở hiếu trung, tu rồi trung hiếu càng nung trong lòng. Chưa tu ráng giữ gia phong, tu rồi càng phải vẹn trong luân thường. Chưa tu cũng ráng thiện lương, tu rồi lương thiện phải trương xa gần. Chưa tu cũng giữ đạo nhân, tu rồi nhân đạo phải cần treo gương. Chưa tu cũng chớ bảo cường, tu rồi cường bảo là đường cấm ngăn. Chưa tu tánh nóng nên dằn, tu rồi càng phải chặn ngăn lửa lòng. Chưa tu cũng ở chánh công, tu rồi công chánh càng không thể rời. Chưa tu cũng phải giữ lời, tu rồi hứa hẹn với người không sai. Chưa tu cũng chớ hại ai, tu rồi càng chẳng gây tai họa người. Chưa tu cũng biết hổ người, tu rồi càng thẹn thùa nơi mình lầm. Chưa tu cũng nhớ xét tâm, tu rồi trong giả thường tầm kiếm luôn. Chưa tu cũng chớ quên nguồn, tu rồi uống nước càng thương người đào. Chưa tu ráng nhớ đồng bào, tu rồi nòi giống càng giao lòng thương. Chưa tu đừng bỏ thôn hương, tu rồi làng xóm càng thương nhau nhiều. Chưa tu cũng ở biết điều, tu rồi nhân cách phải nhiều hơn xưa. Chưa tu cũng chớ thiếu thừa, tu rồi lời nói càng lừa lọc hơn. Chưa tu cũng ráng thi ân, tu rồi việc nghĩa càng cần hy sanh. Chưa tu thì cũng phải lành, tu rồi lành sự càng bành trướng ra. Chưa tu cũng ở cho hòa, tu rồi hòa với muôn nhà cần lo.
chưa tu cùng chớ bò bò, tu rồi càng phải ở cho rộng lòng. Chưa tu ráng chí đại đồng, tu rồi chỉ cả càng trồng gieo xa. Chưa tu ráng mở trí ra, tu rồi tri thức phải là khai thông. Chưa tu cùng ráng sạch trong, tu rồi trong sạch nơi lòng càng thêm. Chưa tu cũng phải dịu mềm, tu rồi ngôn ngữ càng thêm ngọt ngào. Chưa tu cùng chớ hỗn hào, tu rồi càng chẳng cấu cào ngổ ngang. Chưa tu ráng bỏ dối gian, tu rồi gian dối lại càng tránh xa. Chưa tu phải biết người ta tu rồi, mình với người là thường cân. Chưa tu phải quý nên phân, tu rồi phải quý càng cần xét suy. Chưa tu cũng giữ lễ nghi, tu rồi lễ nghĩa càng ghi trong lòng. Chưa tu nhớ gạn đục trong, tu rồi trong đục càng không để lầm. Chưa tu cũng ráng bình tâm, tu rồi tâm giữ hàng năm luôn bình. Chưa tu cũng chớ bà tính, tu rồi tin tưởng càng gìn giữ hơn. Chưa tu ân phải nhớ ân, tu rồi ân dẫu chết thân cũng đền. Chưa tu cũng ráng tiến lên, tu rồi càng tiến kịp tên thánh hiền. Chưa tu hút sách chớ ghiền, tu rồi hút sách cố nhiên phải trừ. Chưa tu việc xấu cùng từ, tu rồi việc xấu càng trừ sạch không. Chưa tu ngoài ráng tu trong, tu rồi càng phải lo sống trong ngoài. Chưa tu ráng ở thẳng ngay, tu rồi ngay thẳng sanh nhai một đường. Chưa tu công lý phải tường, tu rồi công lý càng nương không rời. Chưa tu cũng khéo sự đời, tu rồi đời đạo đối nơi phải rành. Chưa tu chớ ghét tu hành, tu rồi thấy kẻ hiền lành càng thương. Chưa tu chớ nhạo rau tương, tu rồi cháy lạc lòng thường kính yêu. Chưa tu lời quay chớ chiều, tu rồi lời quay không điều nào nghe. Chưa tu chớ học ngón lòe, tu rồi càng tranh hẳn phe biệt đời. Chưa tu cùng ráng thức thời, tu rồi thời cuộc ở trong đời phải thông. Chưa tu chớ ở hai lòng, tu rồi càng giữ thị chung một niềm. Chưa tu chớ để đắm chìm, tu rồi chìm đắm lo tìm vớt ra. Chưa tu chớ hẹp lòng ta, tu rồi tâm đức vị tha càng nhiều. Chưa tu nhân loại nên yêu, tu rồi cần phải nâng niu loại người.
chưa tu cũng phải vui tươi, tu rồi càng phải nói cười có duyên. Chưa tu ráng tập bút nghiêng, tu rồi chữ nghĩa càng chuyên học hành. Chưa tu ăn nói cho thanh, tu rồi đôi đáp càng rành từng câu. Chưa tu ráng học cho sâu, tu rồi càng phải rộng bầu kinh luân. Chưa tu chớ bỏ lòng dân, tu rồi ý kẻ xa gần không quên. Chưa tu tu được thì nên, tu rồi cương quyết tiến lên thì thành. Chưa tu tưởng đạo khó hành, tu rồi thấy đạo hoại thành vô tâm. Chưa tu ra mặt tu thầm, tu rồi đi đứng ngồi nằm đều tu. Chưa tu Phật ráng tu nhu, tu rồi tam giáo gồm tu một đường. Chưa tu cùng ráng trợ tương, tu rồi tương trợ mỗi phương cho người. Chưa tu thấy nghĩa chớ lười, tu rồi thấy nghĩa rất vui lòng làm. Chưa tu gia đạo răng kham, tu rồi gia đạo thiền lam tu gồm. Chưa tu cũng giữ cho thơm, tu rồi chớ thẹn sen đơm trên bùng. Chưa tu khuyên phải nên tùng, tu rồi khuyên phải vô cùng biết ân. Chưa tu cùng ráng xử thân, tu rồi mình tự xử hơn để người. Chưa tu cũng tính xong đời, tu rồi càng xử phận người tròn vuông. Chưa tu cũng phải tính tuồn, tu rồi càng chẳng để cuồng loạn tâm. Chưa tu nhớ tránh lỗi lầm, tu rồi lầm lỗi càng làm cho tiêu. Chưa tu làm cũng lửa điều, tu rồi càng chọn việc theo chánh đường. Chưa tu nhớ tránh quả ương, tu rồi những việc bất tường không gây. Chưa tu nên sợ trả vay, tu rồi vay trả thường hay răng lầm. Chưa tu nhân quả ráng thông, tu rồi nhân quả lầm không thể rời. Chưa tu cùng kính Phật trời, tu rồi trời Phật trọn đời tin theo. Chưa tu chớ tánh hùm beo, tu rồi lầm giả quỷ yêu phải trừ. Chưa tu ráng bỏ thói hư, tu rồi tật xấu ở trong người chừa ngay. Chưa tu cũng phải nhân tay, tu rồi càng chẳng gắt gai với người. Chưa tu cũng ráng giúp đời, tu rồi lòng cứu độ người càng tăng. Chưa tu cũng khá ăn năn, tu rồi lỡ phạm liền răng sửa lầm. Chưa tu cũng nhớ tổ tâm, tu rồi tâm tổ hằng mong vẹn đền. Chưa tu bổn phận đừng quên, tu rồi bổn phận phải nên hoàn thành.
chưa tu cũng trầm giá danh, tu rồi danh giá cao thanh càng dình. Chưa tu chưa là lời tình, tu rồi đức hạnh càng dình sạch trong. Chưa tu cũng chớ bưởi bầm, tu rồi bỏ thôi hay lầm ở ăn. Chưa tu tánh ác phải răng, tu rồi tánh ác cố phân tận nguồn. Chưa tu răng chớ hẹn xuống, tu rồi thì phải luôn luôn thực hành. Chưa tu ráng tập tánh lành, tu rồi tánh thiện kết thành ngày đêm. Chưa tu lỗi bớt đừng thêm, tu rồi lỗi chẳng để nên trong lòng. Chưa tu chớ thối mũi mầm, tu rồi cần phải mở lòng tầm tơ. Chưa tu cũng chớ bận nhơ, tu rồi đời sống càng cho thơm lành. Chưa tu nghèo cũng cho thanh, tu rồi nghèo chịu không sanh lòng tàn. Chưa tu cũng phải thật thà, tu rồi chân chất vốn là bổn căn. Chưa tu cũng chớ tham ăn, tu rồi có của lo làm phước duyên. Chưa tu ráng thuận sớm riền, tu rồi cần phải kết liên trong làng. Chưa tu cũng giúp nghèo nàng, tu rồi nghèo khổ lòng càng đỡ nâng. Chưa tu cùng ở có nhân, tu rồi càng lấy đức ân sống đời. Chưa tu chở trái đạo người, tu rồi công việc ở đời phải minh. Chưa tu cùng biết nhục vinh, tu rồi vinh nhục hơn tình thường nhân. Chưa tu cũng phải yêu dân, tu rồi yêu chúng dân hơn yêu mình. Chưa tu cũng phải rộng tình, tu rồi càng mở vô nghìn khoan dung. Chưa tu cũng phải hiếu trung, tu rồi trung hiếu phụng cung hơn người. Chưa tu chớ để đợi cười, tu rồi càng tốt cho người soi gương. Chưa tu cùng kính Phật đường, tu rồi càng phải trùng dương pháp màu. Chưa tu đạo lý khá cầu, tu rồi đạo lý lúc nào cũng theo. Chưa tu chánh nghĩa răng đeo, tu rồi chánh nghĩa càng gieo sâu dài. Chưa tu cùng giúp nhân loài, tu rồi càng phải đoái hoài chúng sanh. Chưa tu cùng giữ giá danh, tu rồi chẳng để hối tanh đời mình. Chưa tu cương kỷ cũng dình, tu rồi càng trọng gia đình phong nghi. Chưa tu cũng niệm A-di, tu rồi càng phải thượng ghi Phật Đà. Chưa tu cũng giúp người ta, tu rồi càng đổ gần xa khốn nàng. Chưa tu cũng chọn ngay đàn, tu rồi càng phải mở mang nẻo lành. Chưa tu cũng giữ tính thành, tu rồi càng
phải ngôn hành nhất chân. Chưa tu nhân cùng biết nhân, tu rồi nhân phải càng hơn nhân thường. Chưa tu tà chánh phải tường, tu rồi tà chánh càng lường biết xa. Chưa tu cùng xét Phật ma, tu rồi càng biết rộng ra thăng trầm. Chưa tu đường chánh cùng tâm, tu rồi đường chánh càng thâm cội nguồn. Chưa tu nhân nghĩa đừng buông, tu rồi nhân nghĩa càng thương khắp cùng. Chưa tu việc nghĩa phải hùng, tu rồi việc nghĩa càng cung phụng nhiều. Chưa tu ác quả đừng chiêu, tu rồi ác quả không gieo cho đời. Chưa tu cũng phải thức thời, tu rồi càng tình sự đời nhiều hơn. Chưa tu tu gấp kịp cơn, tu rồi càng chẳng để cơn hút đòn. Chưa tu đường đạo ráng dò, tu rồi càng mở thêm to Phật đàn. Chưa tu chớ quá mê mang, tu rồi càng phải đánh tan mộng trần. Chưa tu cũng ráng định thần, tu rồi càng phải minh phân tâm hồn. Chưa tu ác chớ tích tồn, tu rồi tiêu giống ác chốn ba đời. Chưa tu Phật ráng tu người, tu rồi người Phật đồng thời sống tu. Chưa tu ráng pha trí ngu, tu rồi càng phải trí màu khai thông. Chưa tu ráng ở sạch trong, tu rồi càng chẳng để lòng bận nhớ. Chưa tu ráng đọc giảng cơ, tu rồi cơ giảng không giờ nào quên. Chưa tu cũng ráng siêu lên, tu rồi càng bước tột trên niết bàn. Chưa tu cùng nhớ họ hàng, tu rồi thân tộc gia đàn độ sống. Chưa tu việc đạo ráng thông, tu rồi việc đạo ngoài trong phải rành. Chưa tu cũng ráng làm lành, tu rồi thiện sự thương hành ngày đêm. Chưa tu tội giảm chớ thêm, tu rồi càng chẳng nên đem tội vào. Chưa tu thì ráng tu mau, tu rồi tu tới cho cao đạo trường. Chưa tu khá chọn chánh đường, tu rồi chớ để lạc phường yêu ma. Chưa tu ráng niệm Di Đà, tu rồi lục tự không xa trong lòng. Chưa tu cùng nể thiên công, tu rồi nhân quả càng không xem thường. Chưa tu khai rõ sáu đường, tu rồi càng tránh mỗi giường trầm luân.
chưa tu đến tranh ác nhân, tu rồi nghiệp dữ càng dừng bước xa. Chưa tu cùng kim lối ra, tu rồi ráng mở đường qua Phật đài. Chưa tu ráng biết trần ai, tu rồi phải rõ nghiệp đại phàm gian. Chưa tu nợ bao chớ mang, tu rồi chớ để buộc ràng oan gia. Chưa tu đời phải xét ra, tu rồi càng thấy nghe xa thế tình. Chưa tu cũng ráng sửa mình, tu rồi càng phải giữ gìn thân tâm. Chưa tu dâm thiện ráng dâm, tu rồi dâm thiện quyết làm lên cây. Chưa tu tu gấp kiếp này, tu rồi chẳng muốn kéo dài đời sau. Chưa tu tu kẹo mòn hao, tu rồi thì ráng làm sao sớm thành. Chưa tu tu kẹo tan tành, tu rồi biết kiếp chỉ mạnh càng lo. Chưa tu tìm kẻ chỉ cho, tu rồi biết lối ráng dò đi theo. Chưa tu việc thiện ráng đeo, tu rồi gương thiện phải treo cho đời. Chưa tu tu tất kịp người, tu rồi tu kịp có thời chân nhân. Chưa tu ráng sự vẹn thân, tu rồi thì phải tứ ân lo đền. Chưa tu tu được ác nên, tu rồi thì ráng tiến lên mỗi ngày. Chưa tu khó tránh nghiệp đài, tu rồi cố gắng sau này thông dung. Chưa tu tu chớ ngại ngùng, tu rồi tu đến cuối cùng mới thôi. Biển trần kiếp tạm nổi trôi, không tu khổ mãi chẳng đời nào yên. Sanh ra trong cõi trần duyên, người nào cũng bị não phiền chẳng không. Không ai trăm việc vừa lòng, mà ai cũng coi nào nằm nọ kia. Dục tâm ốc ếch như đìa, đem thân ra để làm bia đảng trần. Biết rằng rốt mấy cuộc bỏ thân, nhưng mà các dục dầm trần không buông. Quên rằng tài vật dư muôn, bỏ thân tài vật bỏ luôn đâu còn. Chết thân tan ra lẫn mòn, nhưng bao tội lỗi hồn còn đeo mang. Xác tan nhưng tội không tan, đầu thai trở lại thế gian trả đền. Vì mê nên kiếp trước quên, hay đâu ăn trước nay đền trả sau.
trả đòn hoặc chậm hoặc mau, đã dạy không một người nào trốn qua. Chúng sanh nơi cõi ta bà sao không nghĩ tới để mà tu thân. Nếu không trốn khỏi tử thần, dù đeo đắm cuộc hồng trần luôn công, cuối cùng cũng phủi tay không, đâu bằng tu niệm để hầm siêu sanh. Đem lòng tham muốn lợi danh đổi ra lòng muốn tu hành quý hơn. Lợi danh sẽ mất theo thân, tu hành sẽ cứu hồn thân Phật đài. Càng nhiều tham vọng trần ai, càng làm cho kiếp đọa đài đây thôi. Hồng trần là cõi bạc vôi, nó không chung thị với người nào đâu. Càng theo nó lại càng sầu, chúng sanh vì nó bị đầu thai luôn. Những điều sầu khổ ngàn muôn, mỗi người đều mỗi quay cuồng khác nhau. Người không ai giống ai nào, chúng quy cùng một đường vào mồ mang. Ấy là định mạng người ta, cuối cùng ai cũng phải là thế ư. Há không cầu đạo chân như, để mưu giải thoát kiếp người trần gian. Dứt xong ba nẻo sáu đàn quy, hơn cái chiếc ngai vàng trần ai. Ngai vàng khó giữ lâu dài, tòa sen cực lạc ngồi hoài tự do. Tu hành cần phải sớm lo tử sanh, là việc lớn to của người. Nan tri sông chết nay mới, mau tu kẻo chẳng kịp trời kêu tên. Ta bà thế giới rộng thân, xưa nay thần chết không quên người nào. Kiếp này không sớm tẩu đào cõi trần, còn phải chui vào chết thêm. Trước khi chết có đâu êm, bao nhiêu đau khổ đổ trên đời mình. Nào danh nào lợi nào tình, mất thì thương tiếc được dình hết hơi. Lo cho đến chết mất đời, người nào cũng thiếu không người nào sống. Dù là kẻ dốt hay thông, vẫn làm tối mòi không công cho đời. Để tâm suy xét tột nơi, thấy rằng cái kiếp con người dối ma, người thương mấy cũng phải xa. Vật ưa thích mấy cũng là bỏ đi, chạy trời không khỏi tự quy. Trăm mưu ngàn kế làm gì bớ ai, đâu bằng niệm Phật ăn chay. Cầu về cực lạc hết ngày trầm luân, sanh tiền làm phước làm nhân. Tất nhiên tự hậu quả trần hết đeo,
giống lành hôm sớm lo gieo thì là quả phước được kéo đầy nhà. Nhớ câu nhất cứu Di Đà tâm vô biệt niệm tức là quy tây. Tuy còn ở chốn trần ai nhưng trên cửu phẩm liên đài có tên. Mãn phần thì được bước lên đồng hàng chư Phật lâu bền an vui. Khắp nơi sen bảo nực mùi thân sen cho đến chỗ ngồi cùng sen. Hào quang thay thế trăng đèn, thần thông thay thế tàu thuyền ngựa xe. Pháp màu khi muốn được nghe, vật chỉ khi muốn thì là có ngay. Không già không chết không phai, không người đau khổ không ai luân hồi. Không làm sao tả hết lời những điều màu nhiệm ở nơi cõi này. Cho nên các Phật xưa nay thường khuyên ba tánh liên đài cầu sanh. Pháp cao người khó nổi hành thì là niệm Phật làm lành cũng nên. Không cần phải niệm to lên, niệm thầm trong dạ đừng quên cùng thành. Trong tâm khởi một niệm sanh, mười phương chư Phật nghe rành như vang. Chớ nghi Phật ở Tây Phan, không nghe thâu tim dây vang trong lòng. Phật nào cũng có lục thông, ngồi xa vẫn biết rõ lòng chúng sanh. Lo mình niệm Phật không rành, đừng lo Phật ở xa mình không hay. Nhất tâm cầu đạo Như Lai, Phật trong được rõ, Phật ngoài đều thông. Nam mô sau chữ thành lòng, có ngày sẽ được sáu thông tại trần. Dù là kẻ phú hay bần đều tu niệm được, không phân nghèo giàu. Nhất tâm niệm Phật thì mau, phóng tâm niệm Phật thế nào cũng lâu. Mau lâu chẳng tại Phật đâu, mà là tại kẻ thật cầu hay không. Thật cầu thì Phật mau trông, giả cầu thì Phật khó mong thấy liền. Thế gian dùng bạc làm duyên, Phật trời dùng tâm lòng thiền làm căn. Lòng thiền nếu để nứt răng thì là không thể bước sang Phật đài. Nhậm kỳ mạt pháp thời nay, niệm Di Đà Phật đủ khai tâm thần. Ngày đêm niệm Phật chỉ cần, đồng thời bố đức thi ân mau thành. Tu cho tất cả nhân sanh, tốt hơn là việc một mình riêng tu. Tỏ rồi dìu dắt kẻ lũ mình tu, ráng độ người tu như mình.
Độ từ trong chúng gia đình, độ ra làng nước dân tình khắp nơi. Phật không riêng độ một người, mà là độ hết bầu trời chúng sanh. Xoay theo gương Phật mà hành, thì là sẽ được trọn tình từ bi. Giàu sang hoặc kẻ hàng vi, cũng đều có thể tùy nghi độ đời. Độ công độ của độ lời, có nhiều cách độ người đời tình tâm. Tại lòng từ mẫn chưa thâm, chứ nào tại thiếu phương châm độ đời. Nhiều khi chỉ một nụ cười, đủ làm cảm hóa cho người hồi tâm. Lấy tâm cương quyết làm mầm, tất là xây dựng được thành từ bi. Tự mình phá sạch lòng nghi, mới là độ chúng bước đi tốt đường. Đạo cao ma khảo lạ thường, chớ nên lấy đó làm buồn chán tâm. Do vậy thì phải lâu ngâm, ánh trời càng mạnh bóng năm càng xa. Nhớ câu thiểu Phật đã mang, kẻ tu hành bị người ta phá nhiều. Nếu không chịu đựng búa rìu gỗ ra mặt gỗ lông triều đâu nên. Đạo đời nếu chẳng chỉ bền, việc chi cũng hỏng chẳng nên bao giờ. Trách mình chớ trách thiên cơ, trăng lên không đổi tại giờ mình sai. Mở bận đôi mắt chớ lay, tất nhiên sẽ được thấy ngay cung thiềm. Bánh xe tạo quá không im, đổi thay thế sự cổ kim chẳng ngừng. Dù cho người có bảo đừng, mặt trời lặng mọc vẫn tuần tự luôn. Lo mình bán lộ tay buông, chớ lo chỉ nguyệt quăng thuông nửa chừng. Sự tu ai có bảo đừng, cũng lo tu mãi không ngừng. Ắt nên kiên tâm là trước chớ quên. Phật xưa nhờ có chỉ bền, thành công tu hành được chứng hay không, đều do nhiều ít trong lòng tưởng tin. Những điều Phật nói trong kinh, là điều Phật đã thực hành rồi ư? Đã rằng có triệu ức người, làm theo lời Phật dứt đời phàm phu. Ngàn xưa đã có dạy tu, chứ nào phải mới bài đâu bây giờ. Nếu tu chớ có nghi ngờ, tu là hết khổ chẳng chớ còn mê. Dù cho phu quý vinh quê, cuối cùng cũng bỏ khó nể theo mình. Đâu bằng niệm Phật trì kinh, chết rồi niệm mấy được nín theo hồn. Vinh quê phu quy bất tồn, A-di-đà Phật được còn vinh niên.
thôn quê cho đến thị thiền, thiện nam tinh nữ khá nguyện tu thân. Tu không những lợi tinh thần, mà bề vật chất bớt phần cạnh tranh của người, chẳng những không gánh, lại còn tự lấy của mình thí ra. Đồng tu đời sống cũng hòa, khổ là cùng chịu, vui là cùng chia. Tánh lành cũng biết trao tia, tất không có cảnh đầm đìa máu rơi. Xét suy cho cạn sự đời, không chỉ quý giá bằng người chân tu. Chẳng hay gây oan kết thù, chỉ lo làm việc đại từ đại bi. Nước nguy lo giải cứu nguy, dân nghèo tìm cách thoát ly cảnh nghèo. Lời danh lòng chẳng mến đeo, về bề đạo nghĩa quyết theo một lòng. Giúp người chẳng chút nể công, làm ơn cho kẻ già không mong đền. Từ bi một mực tiến lên, phá tan đau khổ khắp trên trần đời. Tu là lo cứu độ người. Phật đâu có bảo tôi ngồi tùng xuống, tu là ban rải tình thương khác hơn các việc bán buôn chợ đời. Bất kỳ đâu hề có người, chữ tu đều được đề dời đến trao. Độ dân không luận sắc màu, cũng như nhật nguyệt chỗ nào cũng soi. Để tâm xét kỹ mà coi, đạo là để cứu người đời phải chăng? Phải nên đôi đại công bằng, chớ phân giai cấp đừng rằng trắng đen. Từ bi bất chấp là quen, thấy cần nên độ thì liền độ ngay. Từ bi rộng độ muôn loài, ấy là bổn nguyện của người chân tu. Cửa thiền nay bị mờ lu, tại vì người hiểu nghĩa tu hẹp hòi. Kệ kinh thử đọc lại coi, Phật xưa chẳng dạy bảo người ngã nhân. Thương người như thể thương thân, bạn vui cứu khổ là chân đạo màu. Đem câu nhân quả đau đầu, khuyên người chớ tạo khổ sầu cho ai. Việc mình làm ở ngày nay, mai sau nó sẽ quần lại cho mình. Khó mong trốn luật thiên đình, thế gian nên tạo nghiệp lành tốt hơn. Việc làm nào của thế nhân, cũng đều có cặp mắt thần ngó coi. Trong lòng người mới nghĩ thôi, tai thần nghe rõ như trời sấm vang. Người dù ly núi chẳng ngang, mắt thần cũng thấy rõ ràng như không.
làm ra hoặc tính trong lòng việc nào cũng có thánh thần xét soi. Trước khi làm hãy nghĩ coi tội hay là phước để rồi làm sao. Lời ra kho hốt lại nào phạm rồi muốn gỡ dễ dầu gì ư. Hư rồi dễ bị thêm hư, lỗi rồi dễ khiến cho người lỗi thêm. Cho nên tự cố chí kim, quỷ rồi hối được thứ tìm mấy ai. Biết ngăn ngừa ít phạm sai, muốn làm chẳng nghĩ tất hay lỗi lầm. Một lần để kiếp luân trầm, có khi chịu đến muôn năm chưa rồi. Lỡ đi đâu phải dễ bồi, bị dòng nước cuốn thêm trôi lạ thường. Cho nên mỗi việc phải lường tranh, cho mình khỏi thêm đường mê ly. Tu hành phải giữ luật nghi, nam mô thì phải tự bi trong lòng. Quy y thì phải y tầm, tụng kinh thì phải rèn lòng như kinh. Tu thì lời Phật phải tin, sửa cho hơn trước khi mình chưa tu. Tại mình đạo hạnh còn lưu, chớ không tại Phật chẳng thôi nhận mình. Nên trao sửa lại tánh tình, đúng như lời Phật tất mình được thâu. Chân tu Phật chẳng bỏ đâu, dù người đó ở bất câu chỗ nào. Ngọc tâm sáng chậm hay mau, đều do tại sức chùi lao của mình. Tội hay phước cũng tự tình, Phật ma đều cũng tùy mình lựa ra. Được chưa tự hỏi lòng ta, tất nhiên biết rõ hơn là hỏi ai. Luật kinh có sẵn trong tay, đo ra thì biết đúng sai thế nào. Biển tâm còn sống ba đào, thì là chưa thấy được màu minh châu. Di đã từ khởi niệm đầu, đến khi niệm chót nhiếp thôi một lòng. Bao nhiêu tạp niệm đều không, A-di-đà Phật ngưỡng mong một niềm. Trong tâm khỏi phải giữ kiệm, mà bao vọng tưởng không xen lẫn vào. Ngày đêm bất luận lúc nào, lòng luôn niệm Phật thao thao như nguồn. Tuy là ở tại trần dương, như ngồi nơi cõi Tây Phương, khác gì tinh thần khi được thống quy. Tức là tự biết những gì siêu nhiên, dù cho pháp tình hay thiền, đều cần tâm niệm thông nguyên làm đầu. Nếu tâm không được nhiếp thâu, thì không thể niệm trọn câu Di Đà. Niệm đầu thì Phật đuôi ma, đuôi ma đầu Phật loạn ra đủ hình. Niệm như thế uổng công trình, sẽ không thể được kết tinh như lòng.
cây này nhổ mây trồng thì không ra được trái bông, mà dùng muốn trong mà đổ thêm bùng. Tất là nước chẳng thể trong bao giờ, Phật minh tại chúng tâm mờ. Tâm mờ phá được sờ sờ Phật minh, lấy đây xét lại tâm mình tu nên nhờ. Có lòng tin đủ đầy, tin rằng có luật trả vay, thì ta không thể nào gây tội tình. Tu mà lòng chẳng mạnh tin, tất là khó giữ cho mình sạch trong. Tu càng tin mạnh nơi lòng, thì đường tu ấy mau xong đến cùng. Người tu thì phải đại hùng, hiểm nguy chẳng sợ khốn cùng không nao. Dù cho gặp cảnh trạng nào cũng không hề đổi thay màu từ bi. Ví dụ phải bỏ thân đi, sự tu cũng nguyện duy trì không buông. Nghĩ rằng kiếp có dư muôn, dễ gì gặp kiếp biết phương tu hành. Đây là cơ hội siêu sanh, nếu không nắm chặt thì mình chìm luôn. Rối mà gặp mối gỡ xuông, mê mà gặp được Phật đường tỉnh ra. Cuộc đời càng thúc bên ta, không tu thì khó giải qua khổ sầu. Tháng ngày chẳng đợi ai đâu, không tu đến lúc đau đầu hết tu. Người nên lấy sự hòa nhu, để cho đời bớt lo âu tai nạn. Người đua nhau tạo ác gian, sẽ làm cuộc sống mau tàn ích chi. Trên đời còn lắm hiểm nguy, vì lòng tranh chấp ngờ nghi còn nhiều. Cá nhân quyền lợi bấy nhiêu, sẽ làm thế giới mai chiều ra sao. Dẹp đi cây thuyết sắc màu, cùng nên kêu gọi thương nhau loài người. Dù cho tiến bộ mấy mươi, con người lại vẫn con người như nhau. Chết rồi khó sống lại nào, phải nên tôn trọng cùng nhau giữ gìn. Người nên kính chẳng nên khinh, mà người chẳng phải tạo thành dễ đâu. Chớ gây cho kẻ đau sầu, nên làm mà cho khắp đĩa cầu cùng vui. Kẻ nghèo không chỗ đục chui, cơm ăn không đủ áo tơi không lành. Bỏ qua hàng ấy sao đành, nên lo giúp họ được lành no thân. Đói nghèo bệnh hoạn của dân, cần nên đối phó trước hơn việc nào. Giúp cho đời sống như nhau, bớt đi được cảnh khổ đau bất bình. Người không nên nghĩ riêng mình, mà nên nghĩ đến chung quanh người đời. Người càng đĩa vị hơn người, càng nên nghĩ rộng khắp nơi đồng bào. Dù người không ở đảo nào,
Làm người thì phải thương nhau là thường, huống chi đạo Phật biết nương. Phải nên mở rộng tình thương xa gần. Sự tu không những tinh thần mà bề vật chất cũng cần giúp nhau. Dù là chén cháo năm rau giúp người bụi đói giá cao hơn vàng. Thật tâm muốn giúp xóm làng nói không đâu giá trị bằng làm ra. Hãy nên biểu hiện lòng ta bằng bao hành động lợi tha cho đời. Chúng lo khuyên khích mọi nơi, ráng làm tốt đẹp như lời nói ra. Từ gần chỉ những đến xa, kha thương nhau thấy một nhà anh em. Thấy người khổ chứ ngồi xem, hãy nên thương xót cái đua chen giúp giùm. An nguy cùng biết bọc đậm, tâm hồn ấy phải được trùm tứ phương. Người nào cũng rộng tình thương, tất cùng đi một con đường Thích Ca. Giúp nhau sống được an hòa, cùng lo tương trợ cùng tha lỗi lầm. Của người không nỡ hại xâm, người nào cũng lấy lương tâm ở đời. Cùng nhau đôi xử như lời, nhà nhà an lạc nơi nơi thấy bình. Thân không dương mắt tội tình, hồn còn sẽ được siêu sinh Phật đài. Dù cho tiêu kiếp trần ai, công tu sẽ được con hoài không tiêu. Có tu thì mới được siêu, không tu thì khó thể tiêu tội trần. Tự sanh khó độ xa gần, chẳng tu chừng gặp tử thần khó tu. Tu cho giải kiếp phàm phu, tu cho khỏi cảnh lao tù thế gian. Tu cho khỏi giấc mê mang, tu cho mình với người tan khối sầu. Tu cho an lạc hoàn cầu, tu cho thế giới năm châu hòa bình. Tu cho lợi ích nhân sinh, tu cho ai cũng quang minh tâm hồn. Tu cho đất quả trường tồn, tu cho xác cũng như hồn đều chân. Tu cho hết khổ não trần, tu cho bệnh lão tử thân không còn. Không tu để kiếp lần mòn, vô thường đến bắt không còn phương tu. Ngọn đèn số mãn lần lu, thêm nhiều ngọn gió trần thu ngắn dần. Thiền môn hãy sớm bước gần, để mà đổi lấy đuốc thần cho an. Đạo màu khắp chúng kêu vang, màu tụ chớ có nghĩ nan trong lòng. Sớm tu sớm khỏi lâm đông, trễ chân thì sẽ khó trong qua bờ.
phải nên nhớ lại căn cơ. Chúng sanh ở đậu ăn nhờ trần gian, thuyền từ đã nguyện đưa sang, nếu không bước xuống khó toan trở về. Người mau nhớ lại kiến quê, chớ nên quá đổi say mê hồng trần. Ở trần chỉ khổ não thân, đâu bằng về cõi Phật thần thành thơi. Ở trần tuy nói ăn chơi, trong ăn chơi đó bắt người lo âu, sướng vui trong khối buồn rầu. Ấy là cảnh sống của hầu hết dân, khổ tâm hoặc giả khổ thân, không ai ở cõi hồng trần được vui. Được vui nhờ đạo biết mùi, nhờ lòng cởi mở hết nơi buộc ràng. Thế gian vượt khỏi thế gian, tử sanh đổi lấy niết bàn là vui. Đã tu rang tiên chớ lùi, bước chân vào đạo đi xuôi một đàn. Lời danh cam dỗ không màng, sắc tài cũng mặc đem đàn nọ kia. Một lòng đạo hành trao tria, ý theo lời Phật sớm khuya tu hành. Dẹp xong lục tặc tam bành, tứ đề bát chánh thực hành đúng theo. Gương lành nhất quyết đem treo, để cho kẻ quấy nhìn theo sửa mình. Cố đem chân lý ra trình, phá tan những thuyết tà tính mê hồn. Kết liên cùng khắp hương thôn, phổ thông Phật giáo cho phồn hưng thêm. Một người thì sức yếu mềm, nhiều người hợp lại sức thêm mạnh giàu. Biết lo đoàn kết với nhau, việc chi cũng sẽ đề cao dễ dàng. Thương nhau thì mọi việc an, ghét nhau thì mọi việc càng thêm lo. Dù là tức giận mây kho, cũng nên mở lượng thứ cho nhau cùng. Nghĩ vì việc lợi ích chung, thù riêng oán cũ trong lòng bỏ đi, để cùng lo việc đạo nghị. Những gì của nước, những gì của dân, đã mang lấy bốn trọng ân, nên lo đầm đáp sự phân cho vừa. Nói theo chi cả người xưa, bỏ đi những việc thích nưa thấp hèn. Nhìn vào đại cuộc đua chen, để khêu cao được ngọn đèn sự sanh. Tùy theo phương tiện mà hành, cho tròn đạo Phật, cho rành đạo nhân. Tùy người để đối cho cân, tùy theo hoàn cảnh để phân cho hoàng. Tu chùa hoặc kẻ tu nhà, con đường giải thoát phải là đi chung. Kẻ thì săn sóc cội thung, người thì lo việc bón dung bồ đề. Hiếu trung bao đáp vẹn bề, sau cùng sẽ được trở về gặp nhau.
Người về tới chỗ chậm mau là do ý chí thấp cao của người. Quyết tâm thì đảo sớm rồi, lần chừng thì suốt một đời không nên. Nguyện tu thì chớ lãng quên, cố đeo cho đến khi nên. Như nguyện ít người tu được, cố kiên nửa chừng bỏ Phật lắng chiến thì nhiều. Tại mình thiểu phước không siêu, chớ đâu tại Phật không theo độ mình. Khuyên đừng để mất đức tin, hãy tu theo đúng kệ kinh sẽ tường. Đạo cao pháp nhiệm khó lường, ngôn từ khó tả khi đường khai thông. Ráng lo bồi đức lập công, ngày đêm tịnh niệm cho lòng sáng ra. Biết bao cảnh nghịch cảnh hòa, vào lòng nhẫn nhục để mà lướt đi. Kẻ thù hai mặt bao nhi, thù rình ngoài cảnh thù đi trong lòng. Một mình ta đột hữu xong, phải lòng bình tĩnh, phải lòng hùng anh. Thù trong thành với ngoại thành, thù ngoài dễ giữ khó dinh thù trong. Ấy là sao giặc tại lầm, mà nó thường quen thói tư thông sáu trần. Người mà lụy kiếp khổ thân, cũng vì sao giặc cây sáu trần gây nên. Phải cần để ý chớ quên, nếu không thân nó khó lên Phật đài. Quyết tu chớ nại vắng dài, chỉ công mài sắc có ngày nên kim. Khó khăn trong lúc kiếm tìm, gặp rồi sẽ được bù đền công lao. Xin đừng thấy khó mà nao, khó mà tu được cả mấy cao đạo màu. Thích cả xưa lắm dài dầu, mới thành được Phật chớ đâu dễ gì. Chớ buồn những lúc hiểm nguy, cũng đừng phiền trách thời kỳ lâu xa. Ráng lo dùng quen lòng ta, càng nắng săn sóc càng ra bóng nhiều. Sự đời dù bận lắm đều nhìn ra, hai buổi mây chiều dưng hương. Thành lòng lễ bái Tây Phương, cầu xin Đức Phật mở đường cứu dân. Khiến cho ba tánh xa gần, qua trời được khỏi ách trần được tiêu. Hướng đời thánh trị thuấn nghiêu, khắp trong thế giới hết điều lầm than. Dân no ấm nước bình an, đủ đầy vật chất mở mang tinh thần. Người nào cũng được hiền nhân, ở ăn chánh trực sự phân công bình. Mỗi người biết tự trị mình, không nghe tố tụng chống kình với nhau. Không phân giai cấp thấp cao, mỗi người đều quý trọng nhau như mình. Tuy là đời sống phong vinh, nhưng không ai để cho mình đọa xa.
nghiệp phạm phải tạo thêm ra, cùng nhau mở lối đi qua niết bàn. Sống như đời của tiên bang, nhưng lòng không để buộc ràng sự chi. Đúng câu sanh kỷ tự quy, mang phần cõi Phật liền đi trở về. Trần gian lòng chẳng đắm mê, nên không duyên cớ lộn về trần gian. Luôn luôn có bát nhà thoàn hạng, kỳ khi mang quy hoàng khó chi. Chân dựng hoặc giả chân đi, đều tùy duyên nở hoặc khi duyên tàn. Tự sanh tuy lắm rộn ràng, nhưng lòng được biết rõ đàn tới lui. Quyết tình cứu khổ ban vui, mặc dù kẻ ấy là người Đông Tây. Con thuyền đại đạo tai gây, nguyện đem lữ khách đó đây qua bờ. Mau đi chớ có ngồi chờ, thuyền quá rồi muốn đưa nhờ muộn thay. Sắp gần ác lặng Tây Đài, bóng đen nuốt khắp trần ai không chừa. Vậy người đã nghĩ đến chưa, trong đêm tôi hay gió mưa, thế nào khó ngăn được số thiên tàu. Gặp khi bất trắc đổ vào cho thân, không lo xa cũng lo gần, đừng chờ đến giết chân ngần mới lo. Chẳng trọng thì chẳng trái cho, không tu thì Phật không phò hộ đâu. Nghiệp chi cũng phải đau đầu, lành thì được phước giữ đâu khỏi nàng. Dù là tướng ta vua quan, khó mong lấy sức thế gian chống trời. Xưa nay thường kẻ ở đời, càng gian ngoan lắm càng dời quả to. Cho nên cần phải xét đo, ngõ hầu tránh tội ác cho đời mình. Người tu càng phải giữ gìn, tránh điều cố ý vô tình phạm sai. Nếu không xong được bữa nay, cũng là cố gắng đến mai cho rồi. Các kia dễ lỡ còn bồi, tất nhiên người quyết chí thời sẽ nên. Việc chi cũng ở chi bền ấy vốn là nền thành công. Xin đừng cầu cảnh mênh mông, nên hư tự hỏi lấy lòng chắc hơn. Phạm nhân hoặc giả thánh nhân, từ lòng bền dẻo tiếng thân của người. Không nào núng chẳng biến lời, tất là thành tựu như người ước ao. Núi cao leo mãi hết cao, đường xa bước mãi thì nào còn xa. Phật khuyên tuy khó làm ra, cố làm nay chẳng xong là mai xong. Miễn là người được thành lòng, tất là những việc ước mong sẽ thành. Muốn sao thì phải y hành, không hành thì việc khó thành như tâm. Tuy là đạo pháp
cao thâm, lòng người cương quyết thì làm được ngay. Kể kinh đã có chỉ bài, không tu vì quá mê say tuồng đời. Khá suy tội phước tột nơi, ráng lo tu niệm ở người đời nay. Cuộc đời nay đổi mây thay, không tu đến việc trở tay kiếp nào. Ngày Long Hoa hội muốn vào, không do cửa Phật làm sao nhập trường. Rồng mây muốn được danh vương, ít ra cũng vẹn ngũ thường tam can. Cứ lo hung ác bảo tàng, chỉ là thâu ngắn thời gian sống còn. Nếu mình ưa thích ngọt ngon, chứ nên đem đổ bòn hòn cho ai. Đời xưa trả báo còn chày, đời nay trả báo một giây nhắn tiền. Từ lâu lời ấy đã truyền, người đời ăn ở tháo hiền tốt hơn. Ác nhân sẽ gặp ác nhân, lại còn thêm có ác thần quả gieo. Làm hung như giận với bèo, như chơi với lửa, như trèo lên trong. Ở đâu cũng chẳng an lòng, mà lúc nào thì cũng phập phồng sợ lo. Tuy là mặt ấm ăn no, nhưng không được tiếng thơm tho người đời. Mỗi người nguyện rủa một lời, đủ làm kiếp sống tơi bời ngửa nghiêng. Sống thời cũng chẳng sống yên, chết thời cũng chẳng chết thiên linh hồn. Ác nhân thì nghiệp ác tồn thác, còn bị nghiệp dắt hồn đọa xa. Sáu đường mê khổ giàu ra, hồng trần là cảnh thiết tha vô cùng. Chớ nên làm ác làm hung, sinh già trẻ ráng thì chúng làm hiền. Bao nhiêu lời lẽ đã khuyên, nhận là chân lý ráng chuyên tu hành. Muốn đưa người đến cõi lành, con thuyền đại đạo sẵn dành nơi đây. Nam mô Sam Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sam Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Sam Văn Hội Thượng Phật Bồ Tát.